diện của nhân loại. Vào buổi sáng ngày hôm nay, các nghệ sĩ, các anh hai, anh ba, liền anh, liền chị sẽ biểu diễn một chương trình hát dân ca quan họ Bắc Ninh thật đặc sắc để phục vụ toàn thể quý vị nhân dịp lễ hội Đình đền Hào Nam năm 2019.
Vâng, xin cảm ơn các nghệ sĩ quan họ của Trung tâm Phát triển Nghệ thuật Âm nhạc Việt Nam. Quý vị ơi, có thể tặng cho các nghệ sĩ một tràng pháo tay được không ạ? Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Kính thưa toàn thể quý vị, trong ngày hôm nay, nhất là ngày lễ truyền thống của đình đền Hào Nam, mặc dù thời tiết mưa gió, nhưng mà chúng mình cảm thấy rằng là cái tình yêu của quý vị đối với các nghệ sĩ, nhất là các nghệ sĩ điện ảnh của Trung tâm Phát triển Nghệ thuật Âm nhạc Việt Nam rất là nhiều. Bởi vì bằng chứng là những khán giả quý vị xung quanh hồ rất là nhiều, và vừa rồi là những sự ở chăm sóc sức khỏe các nghệ sĩ đồng tiền thưởng. Đây cũng là một trong những nguồn động viên rất là lớn đối với các nghệ sĩ để chúng tôi có thể hát hay hơn, biểu diễn tốt hơn phục vụ toàn thể quý vị. Quan trọng nhất là góp phần bảo tồn phát huy truyền thống của giá trị dân tộc thì đền Hào Nam mỗi năm nhất đi nhất lệ một lần. Thưa quý vị, quả là trong thời tiết ngày hôm nay được khán giả đông như vậy, nhưng chính chỉ một câu nói đó là xung họp chúc mai bốn tỉnh một nhà. Thưa quý vị, trở về với văn phòng của quân họ thì mỗi khi liền anh tối là đêm qua ngồi lựa mặt tiền cho chút mặt nước càng nhìn nó nước càng xinh, nhắc chung sân vị tụ tình thơ ngâm ngoài hàng rượu bình giải trí trong quan. Vâng, xin cảm ơn bạn, cảm ơn rất nhiều, xin cảm ơn hai bạn. Thì liền chị tối lại rằng đêm qua ngồi lựa sông nào khỏi người chi chỉ xa vào có thấy vấn vương mắt canh gió lạnh ôm trời đời chất đời chiếu đời dường không thể đó đời ai, và cộng vào đó là cái quần hát quan họ vang về đền lầy đã được thực hiện trên quan họ tập một cách rất là bài bản kỹ thuật từ trong môi trường diễn sướng. Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng thưởng thức giọng ca của chị Lan Minh Hòa để biết được tâm trạng tâm sự của liệt sĩ trong đêm thanh vắng, tương nhớ bạn tình của câu hát được văn tin ngồi lửa sông nào.